Xin chào. Ngoại con đâu? Ngoại con đâu? Ngoại con đâu? Ai biết? Ai biết ngoại con ở đâu? Xin chào. Ngoại con ở đâu ai biết? Hỏi hoài. Trời, nó kêu mất dạy quá kìa. Nó cái gì? Ngoại con ở đâu ai biết? Xin chào. Có con này nó nói chuyện được nhiều, con kia ít nói lắm. Hello. Xin chào, xin chào. Lát nữa xin Tuấn đem con này về nhà nuôi nha. Xin chào. Cái gì? Nói gì? Ngoại con ở đâu ai biết? Con biết ngoại ở đâu không? Ai biết? Chị chửi mày mất dạy quá.